I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and ride on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tell me to someone who will love me. Một chai cũng 17.000. Ngon. I think I'll let Về mua đá. Về cho tủ lạnh tí là nó lạnh mà. Lạnh thì chắc là tủ lạnh của nó có đấy. Đâu ra nói chuyện đấy. Thì là nó là rượu hay sao ấy. this time. Nếu như mình muốn chấm thì mình lại phải đun lên. Sau mình chấm. Nếu như nhà này mình có thể cho thêm một canh mà đúng không? Chủ yếu là mình lấy cái vị với hương ấy. Cái này ngon hơn này. Cái này ngon. Trong đấy mình lấy. Một cái một cái này nữa. Cái này Một nửa. 10.000. 14. Nhưng mà Này 15. ngày sản xuất là 14. Tell me to someone who will love me. Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost